Welcome to Secrets Worth Sharing, a series all about having difficult conversations on child sexual abuse, but with serious joy. We're going to give you 2 phrases that you shouldn't and 2 phrases that you should say when you're talking to someone who experienced child sexual abuse in Vietnamese. So this is a Vietnamese specific episode. And for that, I'm joined by Vietnamese therapist Rachel. So Rachel, what are some phrases that people shouldn't say when they're speaking to people who've been abused as children? Thôi đừng nghĩ tới cái chuyện đó nữa, nó đau lòng lắm. Thôi quên cái chuyện đó đi. And could you translate that for our audience? So the first one is don't think about it. It's too painful. And try to forget about it. Which I might as well just say is very similar to mine. So mine was going to be like, sao con khóc, đừng có khóc, like, quên đi. Yeah, like, why are you crying? Just forget about it. So could you help us to understand why that is such a difficult thing to hear when you are a victim? Because when someone shares with you the most personal and vulnerable experience, just to be told that not to think about it and forget about it, it feels like they are denying your own experience, your own existence, as if you're nothing and you're not important. Rồi một lần nữa bên tiếng Việt cho hết người ta hiểu. Cảm ơn chị. Tại vì khi mà nói những cái câu như là thôi quên cái chuyện đó đi hay là đừng nghĩ cái chuyện đó nữa, nó đau lòng lắm, thì mình biết nó là đau lòng rồi, nhưng mà không có nghĩa là mình có thể quên cái chuyện đó được. Khi mà bạn nghe một người nào đó chia sẻ về cái nỗi tâm tư của người ta, nỗi lòng của người ta, bạn nói rằng, mà bạn khuyên, lời khuyên của bạn là thôi quên cái chuyện đó đi, đừng nói tới cái chuyện đó nữa, thì có nghĩa gì? Nó đồng nghĩa với cái chuyện là bạn gạt bỏ cái quá khứ đau lòng mà người ta đã trải qua. Giống như bạn nghe nhưng mà bạn không chấp nhận cái chuyện đó nó đã xảy ra. Bạn nói thật ra thì giống như là bạn đã từ chối cái sự chia sẻ của người ta, cái đau lòng mà người ta đã san sẻ với bạn. Thế thì tình bạn nó có nghĩa gì với bạn? Rồi còn đối với cái người bạn của bạn đó, người ta đã trải qua cái chuyện đau lòng đó rồi. Người ta cần một người nào đó lắng nghe, thông cảm, chia sẻ, san sẻ. Trong tiếng Anh có cái câu là sharing is caring. Thế là khi mà người ta san sẻ với bạn, chia sẻ một cái chuyện gì đó với bạn mà bạn lại từ chối như thế, từ chối nhận như thế, hoặc là người ta cũng không có cần bạn là phải làm cái chuyện gì to lớn lắm đâu, mà người ta chỉ cần là được lắng nghe và được thấu hiểu và cần được ghi nhận. Actually, one more one I forget in a very similar vein to what you're saying is be careful of acknowledging the abuser first. So like nếu người ta muốn hỏi like, mà khi con cưới, like what about the abuser? Like are you gonna invite him? Like nếu người ta hỏi like abuser ở đâu? Like what are you gonna say? So could you also help our audience to understand why questions like, but what about the abuser and what about having them at family events? Like, we've got to have them to save face. Like, can you help us understand why that is painful as well? Và một cái vấn đề khác nữa là khi mà mình chia cái vấn đề là mình bị xâm hại hoặc là lạm dụng tình dục, thì cái câu đầu tiên đừng có nói rằng là thế thì cái người xâm hại bạn, người nhà của bạn như vậy thì phải làm sao trong những cái bữa tiệc gia đình, thế thì người đó ở đó thì bạn phải ở đó chứ. Nói như vậy thì bạn đã thay vì tập trung vào một người nạn nhân thì bạn lại tập trung vào cái người mà xâm hại. Thế thì người bạn đó. Một điều nữa thì khi mà một người nào đó chia sẻ với bạn rằng là người ta bị xâm hại thì đừng quan tâm tới cái người đã xâm hại người đó. Đừng có đặt để cái tâm trí của bạn vào cái người đã xâm hại bạn của mình. Người bạn của bạn người bạn của bạn đang cần là một sự lắng nghe, một sự thấu hiểu, nhưng mà quan trọng nhất là một sự lắng nghe trước đã. Và đừng phán xét, đừng đòi hỏi là người bạn của mình phải quên cái chuyện đó đi hoặc là phải nghĩ tới cái người xâm hại. Cái chuyện quan trọng nhất hiện tại bây giờ là người bạn đó đang cần một người bạn bên cạnh và chia sẻ cái khoảnh khắc đó thôi. Rồi bây giờ hai bạn sẽ nói 2 câu tốt hơn. Right, so now we're gonna move to the positives and we're gonna say 2 sentences that are better to ask and to say. What would you advise there? Mình rất tiếc là cái chuyện này nó đã xảy ra với bạn. Chuyện đó thật là không hay và mình rất là tiếc là chuyện đó đã xảy ra với bạn. That's the first sentence. The second one is nếu như mà bạn cần một người lắng nghe, mình sẽ ở đây với bạn. That's lovely as well.
And actually, this one might be helpful in English as well for nếu người ta có cháu hay là người ta when English is the first language, sometimes it can help to have sure. There's a couple of things that you can say when someone share with you about their vulnerable experiences. That you can say firstly, I'm sorry that happened to you, and secondly is, I'm here, I'm available here, I'm here for you if you need someone to listen to you. One thing we were discussing was how do we convey that sentiment of there's always going to be conflicts, especially within Vietnamese family abuse, where there's many people involved that know the abuser. People's loyalties are going to be different. So some people might choose to support the abuser and make sure that they're rehabilitated or that they're welcomed back into the family in events or protected. Other people might choose to support the abused person. We discussed quite a few ways that we can translate that sentiment across. But you mentioned something very important, which was about being more realistic and maybe lowering expectations. And could you explain a little bit about that? Thì khi một đứa trẻ mà bị xâm hại trong gia đình thì nó liên quan tới rất là nhiều người trong gia đình. Có người lớn giống như là những ông bà, cô bác, anh chị em họ, rất là nhiều người. Khi mà người ta biết được cái chuyện đó thì bắt đầu là chia phe, hoặc là có thể là đứa bé này nó nói xàm, hay là đứa bé này mình thương nó rồi mình đứng về phía nó, hoặc là có những người trong gia đình thì lại đứng về cái người phía nào bây giờ. Thì mình muốn nhắc lại, mình muốn nhấn mạnh ở cái chuyện này, đó là cái đứa trẻ mà nó bị xâm hại, đó chính là cái người mà cần được quan tâm nhiều nhất. Và ba mẹ của đứa bé đó là cái người cần phải quan tâm và dành nhiều thời gian và ủng hộ đứa bé đó. Còn những người khác trong gia đình, chuyện đó để bàn sau, chuyện đó không phải là cái chuyện quan trọng ngay bây giờ. And if you aren't the parent, and this doesn't need translation, but the child is always going to need someone. So if you are on their side and you are the only person, that is still so important, and so important for the child or the person who's been abused, because we are talking about children here, but that children could be an adult like me. They're still seen as a child within the family setting. So everything you said still applies. So to end on the positive, definitely highlight to the person that you're sorry to hear this. Highlight that you are there to support them and talk together about what that support could mean. You can find the answers together, even if you're using bits of broken Vietnamese or broken English, you will find it together. And sometimes just listening to the child, hugging them, telling them that you're on their side, it means so, so much. Hopefully there's something that you can use here. If you're a parent, hopefully you are understanding our message. We very, very much hope that it can help to challenge some of the misconceptions that you have around child sexual abuse. And you most likely will have some sort of conversation about this one day. So hopefully this can equip you to have a better one. Thank you very much for listening. Chị muốn nói gì không? Mình hy vọng là buổi chia sẻ ngày hôm nay sẽ tiếp thêm động lực cho những bạn đã bị xâm hại tình dục hồi nhỏ. Bây giờ trưởng thành rồi thì hãy tin rằng là có sự giúp đỡ ngoài kia và có người sẽ lắng nghe bạn. Bạn không có phải là chịu đựng cái chuyện này một mình đâu. Thank you for having me here. Of course. And if you just tell one person that you've seen this video, you'll be amazed at the kind of conversations you'll have. So hopefully this can help. Okay, cảm ơn mọi người. Bye. If you like this, you'll also enjoy our longer podcast episode on this theme, with more juicy bits, practical advice, and personal stories. Check it out on Spotify, Apple Podcasts, or go to www.secretsworthsharing.com.